Chào tất cả quý vị các bạn đã trở lại với kênh Món Ngon Tại Nhà. Và hôm nay mình sẽ chia sẻ cho tất cả quý vị các bạn một cái món chay ngon, một cái món ngon dễ làm mà nó lạ miệng nữa quý vị. Một món ngon từ tàu hũ, đó là món tàu hũ nướng muối ớt. Thì cũng rằm sắp tới rồi, để mình làm một cái món chay gì đó để đổi khẩu vị chút xíu nha quý vị. Nè, đây là thành phẩm của mình nè. Cái món tàu hũ nướng muối ớt rất là thơm ngon, hấp dẫn luôn quý vị. Mà chúng ta không cần sử dụng lò nướng hay bếp nướng gì hết trơn á, mà chúng ta cũng có thể làm được cái món này. Quý vị xem nè, cái miếng tàu hũ mình á, nó rất là vàng ngon. Ở ngoài thì các bạn nướng á thì nó hơi giòn giòn nè, nhưng mà bên trong tàu hũ á nó rất là mềm, và ướp gia vị nó hơi cay cay á, rất là ngon bắt cơm luôn. Thì mời quý vị và các bạn vào bếp làm cùng mình nha. Rồi, bây giờ mình trước tiên á, mình sẽ giới thiệu về cái phần nguyên liệu để thực hiện cái món tàu hũ nướng muối ớt. Quý vị chuẩn bị cho mình 4 miếng tàu hũ. Ở đây mình sử dụng là tàu hũ vàng, tàu hũ này đã chiên rồi nè quý vị, cùng một trái chanh, cũng như là tỏi, ớt. Bên cạnh đó thì quý vị cũng chuẩn bị cho mình một số gia vị như là muối, rồi bột ngọt nha quý vị, và đường. Đó, ở đây mình sử dụng đường cát trắng luôn. Bên cạnh đó, để làm cái món nướng muối ớt thì chúng ta không thể thiếu ớt, đó là ớt bột nè, tiêu nè, dầu ăn nè, tương ớt nè. Và mình sử dụng ở đây là có nước mắm chai luôn nha quý vị. Nếu bà con cô bác nào ăn thuần chay thì chúng ta thay thế tỏi bằng gốc hành bao rô để chúng ta sử dụng nha quý vị. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu làm. Để ướp cái miếng tàu hũ của mình đó quý vị, nó được thấm ngon hơn thì quý vị sẽ cắt cái miếng tàu hũ á mình ra một chút xíu. Chúng ta cắt nhẹ khoảng nửa cm là được. Đó, quý vị sử dụng cái dao bén bén chút xíu nha, chúng ta sẽ cắt nó sẽ dễ hơn. Đừng có cắt sâu quá, chỉ cắt một đường nhỏ đây để chúng ta ướp tàu hũ á, chúng ta ướp gia vị á, nó sẽ thấm đều hơn quý vị nè. Quý vị có thể cắt ngang hoặc cắt xéo gì cũng được. Đó, bây giờ mình cắt xéo giống mình vậy nè. Đó, mà quý vị lưu ý, mà bên đây mình xéo một đường thì bên kia mình phải xéo đường ngược lại. Nếu quý vị mà cắt chung một đường á, cái miếng tàu hũ mình á, nó rất là dễ đứt ra. Lúc cho chúng ta nướng á, ăn nó sẽ nó dễ vỡ á quý vị. Thì lúc cho nướng nó dễ vỡ ra lắm. Đó, hoặc là các bạn cũng có thể cắt dọc kìa nè. Đó, hoặc là bên đây một bề dọc, một bề xéo luôn cũng được. Chủ yếu là cho tàu hũ mình khi ướp nó thấm đều gia vị, và chúng ta ăn cũng rất là thơm ngon và hấp dẫn ha quý vị. Rồi xong cái phần tàu hũ thì chúng ta sẽ xử lý cái phần tỏi. Tỏi thì quý vị cũng đập thiệt dập, rồi chúng ta cũng băm ra luôn. Quý vị cố gắng băm thiệt nhuyễn nha. Nếu không thì quý vị cũng có thể dùng cái cối để chúng ta giã, chúng ta đâm á, thì ướp nó cũng ngon hơn nữa quý vị. Mình không có cối thì mình sử dụng băm gì cũng được luôn, mà phải băm thiệt nhuyễn nha quý vị. Sau khi mà chúng ta xong cái phần tỏi thì quý vị cũng băm ớt vào cho mình luôn. Ớt thì mình sử dụng một trái ớt. Nếu quý vị nào ăn cay hơn thì chúng ta có thể sử dụng thêm ớt nha. Đó, mà ớt này các bạn cũng phải băm luôn, băm cho thiệt nhuyễn luôn để chúng ta ướp nó đều vô cái tàu hũ của mình. Đó, băm nhuyễn như là tỏi vậy quý vị. Rồi xong cái phần tỏi ớt thì chúng ta sẽ sử dụng cái phần nước sốt đây, nước sốt ớt. Các bạn cho mình một muỗng muối vào nè. Rồi tiếp theo là đường, một muỗng muối, một muỗng đường, muỗng lưng thôi quý vị. Rồi đó là một muỗng lưng bột ngọt, muối, một muỗng lưng muối, một muỗng lưng đường, một muỗng lưng bột ngọt. Và tiếp tục đó thì quý vị cũng cho mình nước mắm vào luôn. Ở đây mình sử dụng nước mắm chai quý vị, nếu không thì quý vị sử dụng nước tương cũng vẫn được. Đó, mình sử dụng một muỗng nước mắm chai. Và tiếp theo thì quý vị cũng cho mình tương ớt vào luôn. Ở đây mình sử dụng một muỗng hơi đầy chút xíu nha quý vị. Tương ớt sử dụng một muỗng hơi đầy chút xíu. Rồi bây giờ chúng ta sẽ quậy đều ra. Rồi tiếp theo nữa thì quý vị cũng cho mình ớt bột vào. Ớt bột này thì để cho nó màu nó đậm đà hơn, mà nó cũng không cay hung nữa quý vị. Đó, mình sử dụng ớt bột nè, màu lên rất là đẹp, rất là hấp dẫn luôn quý vị.
Rồi tiếp tục nữa là quý vị cho mình khoảng nửa muỗng tiêu. Tiêu vào thì ướp nó rất là thơm quý vị. Món nướng chúng ta ướp tiêu vào nó rất là thơm. Rồi tiếp theo nữa thì chúng ta sẽ cho hết cái phần tỏi, ớt mà chúng ta vừa băm mới nãy đó quý vị. Đó, chúng ta cũng trộn đều lên. Bây giờ quý vị xem nè, cái hỗn hợp của mình á rất là đậm đặc và rất là ngon ha, nhìn rất là hấp dẫn luôn. Thì lúc này á thì chúng ta cũng phải nêm lại chút xíu coi nó vừa ăn với quý vị chưa. Đó, đối với mình là nó vừa ăn rồi đó quý vị. Nếu quý vị nào mà thấy nó chưa đủ mặn á thì chúng ta cho miếng nước mắm hoặc miếng muối vào. Nếu thấy muốn ăn ngọt ngọt á thì cho miếng đường vào. Mà cái món này đừng có để đường nhiều nha quý vị. Quý vị mà để đường nhiều á nó rất là dễ khét. Rồi bây giờ chúng ta sẽ ướp cái phần tàu hũ của mình nha quý vị. Thì quý vị có thể sử dụng cái muỗng nè, mình sẽ chét đều cái phần nước sốt của mình lên. Nước sốt của mình nó rất là kẹo quý vị. Đó, chúng ta sẽ chét lên từ từ. Còn nếu không thì quý vị có bao tay á thì chúng ta sẽ ướp nó đều hơn. Đó, nếu không mình sử dụng muỗng nó cũng rất là tiện. Đó, nước sốt của mình nè, các bạn xem nè, nó rất là đậm đặc nha. Đó, chúng ta ướp vào, ướp đều các mặt luôn nha các bạn. Nè, đó chúng ta cắt gì nè, mà nãy mình lỡ tay mình cắt một chiều á, cái miếng tàu hũ của mình á nó bị xức ra vài miếng nè quý vị. Nên quý vị sắc nếu có sắc thì sắc chiều nó xéo với nhau á, miếng tàu hũ mình nó sẽ không bị vỡ ra. Tàu hũ này mình mua nó cũng rất là mềm quý vị, người ta làm nguyên chất á nên nó rất là mềm. Đôi khi một số chỗ mua ở ngoài á ta làm có bột chỗ miếng tàu hũ nó hơi cứng cứng á thì các bạn sẽ cũng dễ làm hơn á, nhưng mà miếng tàu hũ mềm gì mình ăn nó sẽ ngon hơn, đảm bảo chất lượng hơn. Đó thì các bạn cứ tho đều hết tất cả các mặt của miếng tàu hũ nha. Đó, tầng nước sốt nè vừa đủ luôn các bạn, vừa đủ với 4 miếng tàu hũ của mình luôn. Đó, rồi sau đó thì quý vị các bạn cứ để khoảng 15 phút đến 15 đến 20 phút gì đó cho cái phần nước sốt mình nó thấm đều vào tàu hũ hết nha quý vị. Trong lúc đó thì chúng ta sẽ chuẩn bị cái phần nước chấm, đó là một muỗng muối, một muỗng đường, một muỗng bột ngọt, một muỗng lưng nha quý vị. Chúng ta làm muối tiêu chanh. Đó, tiếp theo á, muối tiêu chanh thì không thể tiếp tiêu, đó là một muỗng lưng tiêu vào. Đó, muối đường bột ngọt tiêu thì chúng ta làm cấp tốc thôi, làm giả chiến nha quý vị. Đó thì chúng ta trộn cho nó thiệt đều vô. Rồi chanh thì mình sử dụng đây là chanh chúng ta nặn ra nè, chúng ta dùng cái muỗng chúng ta nặn ra để lọc bỏ những cái hột. Sử dụng nửa miếng chanh thôi quý vị, hoặc các bạn sử dụng chanh không hạt nó cũng rất là tiện, nhưng mà mình thích sử dụng chanh giấy, chanh núm hơn vì ăn nó thơm hơn quý vị. Đó quý vị cứ trộn đều bỏ hột ra nha. Chúng ta chấm rồi chúng ta chấm rất là ngon. Rồi sau khi đợi khoảng 15-20 phút á, cái miếng tàu hũ mình nó thấm đều thì các bạn bắt cái chảo lên. Thay vì các bạn có thể sử dụng để lò nướng, các bạn nướng thì cũng rất là ngon. Hay là bếp nướng á, các bạn nướng đều rất là ngon nha. Thì mình để mình tiện á thì mình cũng sử dụng cái chảo chống dính thôi, mình không có cần sử dụng cái lò nướng. Thì cái chảo chống dính này mình nướng vẫn được quý vị. Nó mình để cái chảo này nó nóng lên chút xíu. Đó, rồi mình sẽ để cái phần này vào. Rồi chúng ta sẽ cho vào quý vị. Lưu ý là cái phần nước sốt mình nãy nó có dầu ăn đó quý vị. Nó bởi vì nó cái mặt nó bóng nè, rất là bóng, để lên cái chảo mà cái chảo chống dính nữa, chúng ta nướng sẽ rất là ok. Đó các bạn thấy đây. Đó thì chúng ta lúc này á, chúng ta để lửa nhỏ nhỏ chúng ta nướng thôi. Rồi lưu ý là các bạn phải canh nha. Đó, rồi chúng ta phải chở cho nó trở qua trở lại nè, cho nó đều hết tất cả các miếng tàu hũ của mình. Thì đó, nướng lửa nhỏ nhỏ thôi các bạn. Khi mà chảo mình nóng lên rồi mình để lửa nhỏ mình nướng thôi, nướng từ từ thôi, để chúng ta phải kiểm soát được cái miếng tàu hũ, để không thôi nó bị khét thì nó sẽ không có ngon. Để các bạn xem cái miếng tàu hũ mình nè, nó rất là thơm ngon hấp dẫn nha. Đó, sau khi cho các bạn nướng khoảng 10-15 phút là rất là ngon rồi các bạn. Để lửa nhỏ thôi.
Đó, thì các bạn canh chừng nào thấy gừa của mình á, thì mình lấy xuống và chúng ta thưởng thức thôi. Cái món này mà ăn chung với rau găm là rất là ngon ha, chấm với muối tiêu chanh là tuyệt vời luôn. Thì cảm ơn tất cả quý vị và các bạn đã luôn ủng hộ kênh Món Ngon Tại Nhà. Xin chào và tạm biệt. Nếu các bạn nào chưa đăng ký nhớ đăng ký kênh mình nhé, để video mình lên á các bạn thể xem trước.